Xin chào tất cả các bạn. Trong video này, Thanh Xuân sẽ đọc lại bài diễn văn của thầy Quyên Di trong buổi lễ ra trường của sinh viên trường đại học California State Long Beach. Bài diễn văn được viết như sau. Thay mặt Hội đồng Giáo sư California State University Long Beach, tôi hân hoan chúc mừng các bạn. Congratulations! Như người làm ruộng thu hoạch thóc lúa vào mùa gặt, như người đánh cá trở về bến với lưới đầy cá. Hôm nay các bạn thu hoạch thành quả của bao nhiêu năm tháng miệt mài học tập. Trong bộ áo mũ tân khoa, hẳn rằng các bạn đang có một niềm vui lớn lao tràn ngập trong tâm hồn. Từ hôm nay, các bạn có thể dùng thì giờ theo ý muốn một cách thoải mái hơn. Các bạn có thể ngủ nhiều hơn, đền bù cho những ngày tháng các bạn phải chạy đua với thì giờ và mỗi đêm được ngủ rất ít. Tuy nhiên, những ngày nghỉ ngơi sẽ trôi qua, các bạn thực sự bước vào một giai đoạn mới của cuộc đời mình. Các bạn bước vào xã hội. Mặc dù các bạn có thể đã làm việc bán thời gian hoặc thậm chí toàn thời gian trong khi theo đuổi con đường học vấn của mình, nhưng lần bước vào xã hội này sẽ rất khác. Các bạn thân mến, khẩu hiệu của Cal State Long Beach chúng ta là Go Beach. Đây là lời mời gọi chúng ta có một tinh thần khai phóng, dám tiến tới những chân trời mới của học thuật. Go Beach là niềm hãnh diện của chúng ta khi nhớ rằng mình là một thành phần của trường đại học lừng danh CSULB. Tuy nhiên, một khi đã tốt nghiệp, bước chân của các bạn không chỉ để Go Beach mà còn đi xa hơn nữa. Bạn sẽ Go Sea. Biển thơ mộng nhưng biển cũng nguy hiểm. Là một thuyền nhân, tôi có kinh nghiệm về điều này. Khi một con sóng kinh khủng cấp 5 đổ ập xuống con thuyền của các bạn, bạn sẽ thấy biển không thơ mộng chút nào. Biển vô cùng nguy hiểm. Cuộc đời chúng ta cũng là biển, đó là biển đời. Để vượt qua biển đời, các bạn cần có một ngôi sao dẫn lối, ngôi sao ấy là lý tưởng. Khi là một học sinh trung học, tôi được học một bài văn rất đẹp, đó là bức thư của một người chị gửi cho em, giải thích thế nào là lý tưởng. Người chị ấy viết như thế này. Chị không thể đưa em một định nghĩa chính xác về lý tưởng, nhưng chị có thể diễn giải cho em về lý tưởng. Giả sử có một buổi tối, ngồi bên khung cửa nhìn ra bên ngoài, em thấy có một ngôi sao trên ngọn cây. Vì ham thích ngôi sao đẹp đẽ ấy, em mở cửa leo ra ngoài, trèo lên cây để bắt ngôi sao. Tuy nhiên, khi em leo lên đến ngọn cây thì ngôi sao đã bay lên đỉnh đồi. Em leo lên đỉnh đồi để bắt ngôi sao thì ngôi sao đã bay lên đỉnh núi. Nếu em có sức leo lên đỉnh núi thì ngôi sao đã lững lờ giữa bầu trời. Em lấy một con thuyền ra khơi để bắt ngôi sao. Trong đêm tối, ngôi sao sáng rực rỡ, dẫn em vượt biển một cách an toàn để đến một bến bờ bình yên và tươi đẹp. Em ạ, ngôi sao ấy chính là lý tưởng của cuộc đời em đấy. Cũng như vậy, các sinh viên tốt nghiệp thân mến, để vượt qua biển đời trước hết, bạn phải chọn cho mình một lý tưởng cao đẹp và đem tất cả khả năng, tri thức, những sự quyết tâm để đi theo lý tưởng ấy. Cuộc sống không có lý tưởng là một cuộc sống vô vị, vô nghĩa và vô ích. Tôi còn vài điều nữa muốn chia sẻ có liên quan đến bước đường tương lai của các bạn. Thứ nhất, người Á Châu có tục ngữ châu tầm châu, mã tầm mã, có nghĩa là thuyền tìm thuyền, ngựa tìm ngựa. Câu tục ngữ ấy dạy cho chúng ta rằng khi con đường thủy, các con thuyền nên tập hợp để đi chung với nhau. Khi đi đường bộ,
Kỵ sĩ cũng nên cùng đi chung với nhau. Đi chung để hỗ trợ lẫn nhau. Đi vượt biển đời, các bạn nên tìm những con thuyền khác đang đi cùng hướng với thuyền của các bạn để giúp đỡ lẫn nhau. Các bạn đừng theo đuổi lý tưởng của mình, hãy cùng những người khác hướng về lý tưởng. Thứ hai, người xưa có nói, tam nhân đồng hành, tất hữu ngã sư. Ba người đồng hành, tất nhiên trong đó có một người là thầy của tôi. Việc học của các bạn không chấm dứt khi bạn tốt nghiệp. Học là một hành động được thực hiện suốt cả đời. Có nhiều nguồn để học, trong đó có cách học từ kinh nghiệm và sự hiểu biết của người khác. Các bạn hãy khiêm tốn để học hỏi. Thứ ba, dám nghĩ đến những chuyện lớn và dám đi trên con đường hẹp. Điều đó có nghĩa là muốn thành công rực rỡ, các bạn phải nghĩ đến những điều lớn lao hơn là cơm ăn áo mặc, tiền bạc và những tiện nghi của một cuộc sống bình thường. Và để biến những suy nghĩ trong đầu thành hiện thực, bạn phải chấp nhận cuộc sống khó khăn và vượt qua muôn vàn nỗi khó. Bạn có dám là một người như vậy không? Cuối cùng, trong một ngày vui và đáng hãnh diện như hôm nay, hãy nghĩ đến gia đình, đặc biệt là cha mẹ của các bạn. Đó là những người yêu các bạn bằng tình yêu vô điều kiện và không giới hạn. Họ có thể hy sinh hạnh phúc của họ cho các bạn. Họ đã chấp nhận những khó khăn trong cuộc sống để đổi lấy thành công của các bạn. Họ yêu các bạn nhiều hơn các bạn nghĩ và họ hy sinh cho các bạn nhiều hơn những gì các bạn mong đợi. Hãy bày tỏ lòng biết ơn của các bạn với những vị này, không chỉ bằng lời nói mà còn hành động và cách sống của các bạn nữa. Các bạn cũng phải nghĩ đến cộng đồng Việt Nam và tìm cách phục vụ cộng đồng ấy, sao cho cộng đồng của chúng ta càng ngày càng phát triển và có chỗ đứng vững chắc trong xã hội Hoa Kỳ. Cảm ơn các bạn và một lần nữa chúc mừng các bạn đã tốt nghiệp. Ký tên thầy Quyên Di. Vài nét về giáo sư Quyên Di. Giáo sư Quyên Di tên thật Bùi Văn Trúc, trước năm 1975 đã làm nghề dạy học từ năm 19 tuổi. Ông đi học trường trung học Nguyễn Bá Tòng, tốt nghiệp đại học năm 1972 tại University of Saigon Faculty of Letters. Những năm cuối cùng 1973 cho đến 1974, ông làm tại Viện Đại học Đà Lạt với chức vụ phụ tá giám đốc, với trách nhiệm lo về sách giáo khoa. Quyên Di là bút hiệu khi ông viết trong những tập sách tuổi hoa trước năm 1975. Theo nhiều người Việt Nam, Quyên Di là hai loài chim, chim quyên và di, nhưng theo lời giải thích của ông, quyên còn có nghĩa là viên ngọc sáng, một sự trong sáng, di là di truyền để lại, tức là một cái gì đó trong sáng để lại cho tha nhân, để cho thế hệ mai sau. Thầy Quyên Di đã theo nghề dạy học 20 năm, đời sống rất thanh bạch. Hiện tại là vị giáo sư dạy quốc văn đầu tiên tại Cal State Fullerton. Sau đó, ông chính thức được mời về dạy tại hai trường đại học danh tiếng là Cal State Long Beach and UCLA tại California. Vì yêu nghề và rất thương học trò, thầy Quyên Di trở thành một vị giáo sư Việt Nam danh tiếng có nhiều người sinh viên kính mến nhất. Chương trình dạy học trong hai viện đại học bao gồm 3 năm. Năm đầu là khởi sự beginner, năm thứ nhì là trung cấp intermediate và năm thứ ba là cao đẳng advanced dành cho các sinh viên học về văn hóa Việt Nam và cách viết văn với trình độ cao. Sự thành công của thầy Quyên Di không phải là tầm thường. Thầy giáo mà có tâm, hiểu được trình độ của mỗi học sinh và nương theo đó để uốn nắn cho học sinh phấn khởi và chăm học hơn. Theo ông,
trong ngôn ngữ học bao gồm nghe, nói, đọc và viết. 4 kỹ năng này, người giáo sư đào tạo những sinh viên phải phát triển cả 4 kỹ năng mới thành công. Trong video này, nghe bài diễn văn của giáo sư trong ngày ra trường tại Long Beach University. Thank you for watching, and I hope you like my video. Please subscribe, give it a thumb up, like to support my channel. Thank you so much.